Hello mọi người, rất vui được gặp lại mọi người trong video ngày hôm nay. Trong video ngày hôm nay, mình sẽ cho các bạn xem sơ một lượt tất cả các sản phẩm vòng tay và lắc tay của mình làm từ trước đến nay. Vòng tay có nghĩa là cái vòng nó cứng như vậy, còn lắc tay nó có từng mắt xích. Mắt xích có thể là giống nhau hoặc là tương tự nhau. Từng mắt xích như thế này, mắt xích như thế này gọi là lắc tay. Đó, không có cứng. Với dạng mắt xích như thế này thì các bạn có thể làm tương tự để làm bông tai hoặc dây chuyền để thành một bộ. Các sản phẩm bộ sẽ mình để trong hộp khác. Đây là các mắt xích. Nhiều bạn hỏi mình là tại sao không mở bịch ni lông ra mà xem cụ thể từng sản phẩm trong đó mà lại để cả như thế này. Thì đây chỉ là video mà mình cho các bạn thấy toàn bộ các sản phẩm của mình thôi, còn xem cụ thể từng sản phẩm thì mình sẽ có trong các video khác. Các video khác thì mình sẽ cho các bạn xem từng sản phẩm theo cùng một chủ đề hoặc là sử dụng cùng một kỹ thuật. Ví dụ như trong vòng tay, đây là các cùng sử dụng cùng kỹ thuật bệnh dây. Đây bệnh dây. Đa số là sử dụng kỹ thuật bệnh dây biến thể các kiểu. Chỉ cần thay đổi về số lượng dây, số hạt hoặc đường đi thì nó sẽ cho ra các sản phẩm khác nhau. Và đây là các dạng xoắn dây, hoặc đây là áp dụng những kỹ thuật cơ bản khác là sắp xếp thứ tự dây thôi. Đó, đây là xoắn dây các kiểu thì ta cho ra các sản phẩm khác nhau. Còn về lắc tay thì cũng áp dụng những kỹ thuật cơ bản thôi. Rồi chúng ta có những mắt xích. Đó. Đây mình chỉ cho các bạn xem sơ tất cả các sản phẩm của mình để biết là mình làm nhiều như thế nào thôi. Đây là vòng tay. Còn cụ thể từng sản phẩm mình sẽ cho các bạn coi cụ thể ở trong những clip khác nhé. Đây là các sản phẩm của mình đã xếp gọn gàng vào trong hộp như thế này. Cảm ơn mọi người đã xem video của mình nhé. Hẹn gặp lại mọi người vào các video tiếp theo.